한 남성이 상자를 열어 피를 떨어뜨리자 잠시 후 상자 속에서 10억이 나타납니다. 주섬주섬 돈을 챙기는 그때 Tới giờ rồi, ra khống đi anh. Mai phải đi siêu âm rồi. 루어는 상자를 금고에 숨기고 장갑을 낀 뒤 아내에게 향합니다. Bầu trời cao vút tỏa sáng phước lành. Chúng con xin khóc trả nợ cho kiếp. 아이를 갖기 위해 아내는 무당이 일러준 대로 기도를 올리지만 Anh trễ giờ hẹn rồi, Hào cho anh sân gôn rồi. Anh đừng nghe lời nói dụ dỗ đầu tư nữa được không? Tiền anh xài là để thêm tiền, phạm tiền của anh vô mấy trò mê tín gì đâu anh kìa. Anh thì lúc nào cũng chỉ biết đi đánh gôn thôi. Em có biết thụ tinh nhân tạo một lần tốn bao nhiêu tiền hay không? Mình làm 3 lần rồi mà có được đâu. Là do anh không cúng mụ đó. Nói chuyện sao, nghe. 루어는 아내를 부리치고 한 술집으로 향해 중개업자 하오를 만납니다. Thằng chó bạn mày có tới không vậy? Sắp tới rồi sếp ơi. Thằng bạn của mày hiện hồn kìa thằng chó. Người mày chờ lần luôn nha. Rủ. Dạ vô anh em ơi, rượu đây. Tao trễ 10 phút, thông cảm nhé. Thì giờ anh trễ thêm tiếng nữa cũng không sao. Mày có mang tiền không? 5 tỷ này là công dồn vô 20 tỷ mà tao đã đầu tư. 250 tỷ của tao mới là tiền đầu tư. 25 tỷ của mày chỉ là tiền lót tai. Trong đó mà có 1% lợi nhuận. Nhưng mày nói với tao 25 tỷ nó có 5%. Mày bớt tham mày đi. Mày chốt đơn có 1%. Còn định chia 4% của em cho anh nữa. Mày đang thật thà hay mày đang ngu nữa hả? Tao chỉ cần 25 tỷ đưa cho anh lớn để thông cái giấy phép. Ông lớn là gì? Tao chưa nghe mày nhắc tới. Ổng mà biết tới anh là hơi mệt đó. Tao quăng xác mày cho chó ăn nghe Hào. Trời ơi, tiền thôi mà anh. Anh lấy đúng 5% hoa hồng của anh là anh vui rồi. 부동산 투기로 돈을 버는 이들에게 피 같은 돈을 투자한 루언. 그렇게 자리를 마치고 집으로 돌아오는데 Bệnh máu xấu lại tái phát nữa phải không anh? Em thấy vết máu khô rồi. Để cho mấy cái máu xấu nó chảy ra. Bệnh của anh nó không liên quan tới chuyện mình mất em bé. 루언은 상자의 존재를 아내에게 말하지 않았고 순진한 아내는 루언의 병으로만 생각했죠. 그리고 다음 날 샤워를 하는 루언에게 전화 한 통이 걸려옵니다. Đang ở đâu? Anh Long bị bắt rồi. Bây giờ ông cần bao lâu để kiếm ra 500 triệu? Ông mà không có tiền phải chết mẹ cả đám. 중요한 거래를 앞두고 론이 체포되자 그의 보석금을 구하기 위해 루언은 또다시 상자를 꺼내들고 상자에 피를 넣기 시작하는데 뭔가 이상합니다. Tụi con không đói hả? Anh làm gì mà lâu quá vậy? Anh đừng nói với em là anh tự cắt tay trong đó nữa nha. Chờ chút xíu đi, sắp xong rồi. Mở cửa ra đi. Để em coi coi. Mở cửa cho em coi đi. Anh có bị gì đâu. Rồi giấu em cái gì đâu nhí. Lễ máu. Anh đang không khỏe. Em phiền quá. Cũng không có muốn gặp bà thầy gì hết á. Đến một lúc nào đó con phải hiểu. Con già quá rồi thì làm đéo gì con được nữa. Anh xin lỗi. Anh không có ý đó. Bây giờ tôi đi bệnh viện. Còn không thì đừng khóa cửa. Thì người ta dễ dàng mang xác của anh ra. Hay anh ngồi xuống suy nghĩ lại thứ. Hai vợ chồng mình cố gắng có con bằng cách này. Và tại sao bây giờ anh chỉ biết có tiền? 아내에게 폭언을 내뱉은 루언. 하지만 그래도 상자에서 돈은 나오지 않았죠. 루언이 이렇게 돈에 집착하게 된 이유는 바로 몇 년 전으로 거슬러 올라갑니다. Cái nhà này đúng là báo vật. Ông anh có bao giờ nghĩ tới chuyện bán nó đi chưa? 정비소를 운영하던 루언과 니. 가난하지만 행복한 삶을 꾸려가고 있었죠. Sao đâu, em tự đi được mà. Đã nói là không sao rồi. Chạy xe cẩn thận nha. Thôi. Sắp có con tới nơi rồi kìa. Ra là tôi làm bên môi giới. 투기꾼 하오가 루언의 집을 사기 위해 설득을 이어가는 그때 시장에 나갔던 아내가 교통사고를 당해 병원에 입원했다는 전화가 걸려옵니다. 두 사람은 아이를 유산하게 되고 다시 아이를 갖기 위해선 시험관만이 유일한 방법이었지만 그 비용은 루언이 감당할 수 없었죠. Anh coi nhạc phí hôm nay trước đi. 당장 병원비도 없었던 루언은 집을 팔기 위해 하오와 약속을 잡고 식당으로 향합니다. Xin lỗi. Bạn của Hào. Ông kia tới tháng sau mới về. 유일한 희망이었던 거래도 취소되고 루언은 심란하기만 합니다. Từ trước tới giờ, vợ chồng tôi chỉ nghĩ đơn giản. Có một gia đình hạnh phúc là đủ. Sai. Cái quán của chú kiếm được bao nhiêu tiền? Quán này đâu phải để kiếm tiền. Với lại cũng không phải của tôi. Hạnh phúc đâu phải là một thứ để cho, mà là một cái đích. Đường đến hạnh phúc của cậu á, là có con. Còn thằng Hào á là tiền. Nhưng tôi nói cho cậu nghe một bí mật. Tiền chỉ là phụ du thôi. Chú biết Hào lâu chưa? Trước đây thường ghé, nhưng mà từ ngày nó có tiền đến giờ không thấy mặt mũi luôn. Tôi sẽ giúp cậu y như là ta từng giúp Hào. Cậu cũng có thể có tiền. Tiền chính là con đường đến hạnh phúc của mình. Cái hộp gỗ này nó sẽ giúp tôi kiếm được tiền hả? 그렇습니다. 루언의 돈을 만들어낸 이 상자, 식당을 운영하는 악마의 대리인에게서 얻어낸 것이었죠. Nó đang ngửi được mùi máu của cậu á. Chú có nghe thấy tiếng gì không? Có gì đâu mà sợ. Nó đang hút máu của tôi nè. Cậu được làm cha rồi đó. Làm cha?
chính là con đường dẫn đến hạnh phúc của mình chưa? Nếu bây giờ không có tiền trả viện phí thì tôi sẽ mất nhà. Tôi sẽ mất luôn cả vợ. Chỉ có tiền mới có thể giúp cho tôi cho Nhi một cuộc sống hạnh phúc. Cưng vợ mình dữ vậy á hả? Mở đi. Chắc phải 500 triệu hơn á. 1 tỷ là mỗi lần cho bọn nó ăn no, cậu sẽ được nhiêu đây tiền? Tí canh gà với đậu phộng rang. Ăn xong món này tôi được giữ cái hộp trong bao lâu? Cho đến khi nào không còn nuôi nổi con mình nữa. Không nuôi nổi nữa thì sao? Thì linh hồn cậu thuộc về tôi. Cô muốn sống cuộc đời của một ông hoàng hậu. Thì tiền lúc nào cũng đầy hộp phải không? Đừng chịu lượng nhỏ quá. Nó cũng mau chán lắm á. 그렇게 루어는 악마와 계약을 한 후 상자를 이용해 부자가 됐지만 이를 모르는 아내는 남편이 아픈 줄만 알았고 원인을 알 수 없는 병을 치료하기 위해 무당에 빠지게 된 것이었죠. Người phải làm lợi, nếu muốn có con phải thành tâm cúng bà mụ. 그렇게 목적을 잃은 채 돈만 쫓게 된 루어는 상자에서 돈이 나오지 않자 분노하기 시작합니다. 그런데 그때 누군가 문을 두들기고 밖으로 나가보는데 하오가 찾아와 상자를 찾기 시작합니다. Quà ông cho mày đâu? Đưa tao! Mày mới nói cái đéo gì vậy? Ông cho mày cái gì? Tôi tìm một hứa với mày cái gì? 하오가 상자를 발견하고 그것을 열자 아기의 울음소리가 들려오고 Mày nghe được rồi đúng không? 하오에게 전화 한 통이 걸려오는데 Mày với thằng Hào dám rút tiền của tao hả? Hay là mày chết chắc rồi, giờ mày cũng không thoát đâu. 하오가 롱의 돈을 빼돌려 탕진한 것이었고 루어는 하오의 피를 상자에게 바쳐 돈을 얻어내기로 합니다. 하오의 목숨값으로 거액을 얻어낸 그때 아내가 들이닥치고 Anh giết Hào hả? Không phải với em đang nhìn. Anh bị điên rồi. Em nghe anh nói nè. Anh chỉ lấy máu để cho tụi nó ăn thôi. Ở trong này nè. Em mở ra là thấy à. Anh bình thường, anh không có bị Đừng có như vậy, em sợ lắm. Mẹ nó cậu đi. Không sao đâu. Tụi nó đói thôi. Em cứ mở ra đi. Nó chỉ cần máu. Thấy chưa? Chỉ cần cho nó ăn máu của em. Anh bị điên rồi. Trong đây là quỷ. Tiền trước giờ anh có là đổi bằng máu của anh lên gì? Nó làm cho anh suốt ngày chỉ biết có tiền thôi. Con ơi. 루언을 놀라게 해주기 위해 임신 사실을 숨기던 그녀는 루언에 의해 또다시 유산을 하게 되고 목숨을 잃게 됩니다. 아내와 행복하게 살기 위해 돈이 필요했던 루언. 하지만 돈에 눈이 멀어 소중한 것을 잊어버린 루언은 스스로 목숨을 끊고 네 사람의 영혼은 식당의 불빛이 되어버리죠. 한편 식당의 모든 전구에 불이 들어오자 서둘러 식당을 떠나려는데 식당에 새로운 전구가 생겨나고 남성은 사람들의 영혼을 더 수집해야만 했죠. tin dự tao đến bao giờ nữa. 가정폭력을 당하고 있는 한 여성. 아기가 반응이 없자 놀란 여성은 문을 열어보려 하지만 남편이 문을 막아서고 여성은 온 힘을 다해 몸을 내던지는데 문을 막고 있던 남편이 계단으로 굴러떨어져 목숨을 잃게 되죠. 그렇게 여성은 온 힘을 다해 아이를 혼자 키워냈고 그 아이는 무럭무럭 자라 어엿한 회사원이 됐습니다. Cảm ơn sếp. 아들 뚜원이 회사에서 우선 성과를 내 상을 받고 축하하는 그 시각. Mình có phù hợp với nghề này hay không? Và người luôn bên cạnh mình, truyền động lực cho mình, đó chính là mẹ. Con cảm ơn mẹ nhiều lắm. Con yêu mẹ. 최저시급 받으며 일하는 아들의 처우가 마음에 들지 않았던 엄마는 사장에게 향해 Năm nay được cái gì? Chiếc xe gắn máy gà tàn, rồi cái cúp bằng thủy tinh này hả? Đấy chứ mẹ nói. Giá trị của mình nữa chứ. Đừng để mấy thằng sếp ở không có chỉ tay 5 ngón ăn trên đầu cổ cái cô cậu. Các cả công ty khác thì nói gì là không hết. 누구보다 아들을 끔찍하게 위하는 엄마의 간섭이 부담스러웠던 뚜어는 다음날 사장님에게 용서를 구하고 Coi cái hồ bơi kìa. Em nóng à? Hay mình đi tắm tiên không? 약혼한 여자친구를 집에 몰래 데려온 뚜어는 엄마에게 들켜버리고 맙니다. Đi trăng mật về rồi anh nói với mẹ. Tưởng đẻ con rồi về ra mắt luôn một lần chứ. Bữa nay còn biết anh chị sắp cưới nhau luôn rồi. Vui ha. 얼떨결에 인사를 하게 된 두 사람. 여자친구는 점수를 따기 위해 용기를 내어 말문을 열어보지만 À mẹ, con xin giới thiệu với mẹ. Dạ, con chào cô ạ. Lần đầu tiên con gặp cô. Nhìn cô trông thế này, hỏi sao anh Tuấn còn trẻ mà giỏi vậy? Vậy trước khi gặp tôi, cô thấy nó như thế nào? Dạ, thì con thấy anh vẫn vậy. Anh chăm sóc con tốt. Tùm lum việc hết cô, cái nào con cũng thích hết á. Con ước gì em hút lớn lên con giống cô á. Ước được giống tôi hả? Rồi sau này nó chết trở thành mẹ đơn thân. Ngân cũng làm ở spa,
Qua app hẹn hò. Bây giờ mấy cô gái tiếp khách bằng app hả? Cô nói gì kỳ vậy cô? Em không ở đây á để bị sỉ nhục. Tưởng có tiền là muốn làm gì làm hả? 그녀는 뚜원의 여자친구에게 모시게 대하고 뚜원은 그녀를 설득해 붙잡습니다. Có thể là em chưa hiểu mẹ anh. Khi mà em hiểu mẹ anh rồi, nhiều khi em thương mẹ anh suốt đời luôn sao? Hay là giờ anh mua cho em cái tai phone thiệt bự. Anh cần cái nhẫn bự hơn để chịu đựng mẹ anh. 엄마의 눈에 뚜원은 아직도 아이 같았고 가정폭력에 시달렸던 엄마는 결혼에 대해 부정적인 입장이었죠. Tao là mẹ của mày, tao hiểu phụ nữ hơn mày. Tưởng quen chơi thì được, còn cưới hỏi thì không. Mẹ lấy ba là hối hận cả đời hay gì? Ông chết tao mừng hết, chứ buồn cái nỗi gì. Sao mẹ cay nghiệt quá. Ông làm cái gì để bảo vệ được gia đình này? Sau này khi con lớn lên á, con lập gia đình, chứ không phải suốt ngày chứ im mồm im miệng mà giữ được đâu. 그런데 그때 Sếp còn nhắn sáng thứ hai vào phòng họp lãnh thưởng. Thế mẹ có nói đúng không? Có thấy mừng á, chị mẹ lên tiếng thay con không? Chuẩn bị lãnh thưởng đi là vừa. 엄마 덕분에 보너스를 받게 된 뚜원. 다음 날 회사에 도착하는데 Sáng nay em có thấy phong bì tiền thưởng ở trên bàn em chưa? Vậy thì lát qua phòng kế toán lấy lương tháng này luôn đi. Nhưng mà bữa nay là ngày làm việc cuối của em. Sau khi mà mẹ của cậu chửi cả anh lẫn công ty này hả? Còn không thì tìm cách cho bà im cái miệng lại. Em xin lỗi sếp để em về nói chuyện lại với mẹ. 그렇습니다. 급여에 문제를 제기한 엄마 덕분에 뚜원은 해고가 된 것이었습니다. 그렇게 집으로 돌아가는 길 여자친구에게 전화를 걸어보는데 Em còn đó không Ngân? Em muốn nghỉ ngơi. Ý em là nghĩ gặp anh á. Anh đi mà hỏi mẹ anh á, bà thích nói lắm mà. Anh đợi đây nghe. Nhớ. 그렇게 식당으로 향해 여자친구를 기다리는 뚜원. Mẹ có chuyện cần nói với con. Mẹ hay là vợ vậy? Mẹ. Thì chỉ có những người mình thương mới làm cho mình phát điên lên như vậy. Thương thì cũng có đó. Nhưng lâu lâu con muốn lấy băng keo bịt miệng bà lại đó. Hay là cắt lưỡi luôn. Giỡn hoài chú. Thiệt. Thử. Còn giỡn nữa đâu à? Dễ ăn không? Dạ dễ. Ăn lưỡi dê bao giờ chưa? Lưỡi bò ăn rồi hả? Còn ngon hơn cả bò quay vua hạng nhất nữa. Nhiều người họ nói món ăn ngon là khi được nấu bằng tình yêu. Nhưng không phải nha. Món ngon là phải được nêm nếm bằng sự thù hận. Kéo nó ra. Lấy cái tay kéo cái lưỡi ra. Đó. Kéo ra. Con cắt luôn hả chú? Tôi muốn cậu xả mọi ức chế về mẹ của mình ra. Để vào. nhắm mắt lại. 악마의 대리인은 뚜원을 유혹해 엄마에 대한 분노를 상기시켜 화풀이를 하게 만들죠. Khi thấy giận rồi thì cầm con dao cho chặt. Không bao giờ can thiệp và xen lẫn vô chuyện đời tư của cậu được. 그렇게 악마의 대리인은 염소의 혀로 요리를 시작하고 분노에 차오른 뚜원에게 악마의 거래를 제안합니다. Lưỡi dê nướng với sa tế. Ăn cái này là bà im miệng lại hả? Mỗi một miếng cậu ăn, cậu sẽ nếm được một nỗi đau của mẹ mình. Cậu nuốt được nỗi đau đó sẽ trở thành sự thật. Nếu nuốt được nỗi đau đó, cậu sẽ đạt được điều cậu muốn, là cậu chạm được vào điều cậu muốn rồi. Nhưng nếu cậu bị chết chìm trong nỗi đau, linh hồn cậu sẽ thuộc về tôi. 엄마의 과잉 보호와 간섭들에 진절머리가 난 뚜원. 악마의 속삭임에 넘어가 요리를 삼킵니다. 요리를 삼키자 그의 눈앞에 여자친구가 보이는데 Ngân! 뭐하는 사람이야? Thằng nào đây? 바로 이것은 엄마의 기억이었습니다. 뚜원의 여자친구에게 사과하기 위해 직장을 방문한 엄마는 그녀의 바람을 목격한 곳이었죠. Sao em thái độ với anh vậy? Cô đừng lừa dối con trai tôi nữa được không? Em còn đó không Ngân? Ý là nghĩ gặp anh á. Anh đi mà hỏi mẹ anh á, bà thích nói lắm mà. Nói bà nghe nè, thì bà biết tất cả là do bà. Nó sẽ thù ghét bà. 이렇게 뚜원은 모든 것을 알게 됩니다. Ông cho tôi ăn gì vậy? Người mẹ nào mà không sẵn sàng chịu đau thay cho con. Ông là thú quái quỷ gì vậy? Tiếp không? 그렇게 곧장 남은 조각을 입에 넣는 뚜원. 이번엔 직장에 찾아가 사장에게 용서를 구하는 엄마의 모습을 보게 되죠. Em cổ nhưng mà cổ cứu xong giờ em. Cô có thể ra ngoài kia hỏi bất kỳ ai thấy cô sỉ nhục tôi tối hôm trước kìa. Cô khích động nhân viên của tôi đình công. Mày tỏ ra hào phóng che đi sự ích kỷ yếu đuối của mày. Mày mới là thằng hèn. Nó tôn trọng mày, nó im lặng mày cho nó sợ. Chỉ giỏi lớn miệng. Đáng lẽ tôi phải làm chuyện này trước mặt mọi người. Tôi sẽ làm như vậy. Tôi sẽ đảm bảo cho tất cả công ty đều biết về bộ mặt của bà. Rồi thằng Tuấn sẽ không bao giờ được làm trong cái ngành này mà bà đã đuổi khỏi cuộc đời của nó. Thằng con của bà không hèn, nó chỉ thảm thôi. Biết! Tại sao mẹ không bao giờ kể tôi nghe những điều này? Người mẹ nào mà không thể chịu nhục vì con mình. Nếu chịu đau không nổi nữa, cậu có thể dừng lại. Miếng cuối cùng là chuyện do cha cậu gây ra. 아들을 키우기 위해 온갖 고통을 인내해야 했던 엄마의 기억들에 거래의 내용을 까먹은 채 뚜원은 마지막 조각을 입에 넣고 엄마가 그토록 분노하던 아버지에 대한 기억을 마주하게 됩니다. Ôm cái chó gì đó. Mày có biết là làm phiền lòng thằng xóm lắm. 생계를 위해 자격증을 따고 돌아온 엄마. 그러나 아빠는 술에 취해 자신을 학대하고 있었고 Ghét nào nó không ngu lắm á.
Mày lúc này đi đâu mày đâu? Hồi xưa tao kêu mày á, mày đi đâu mày chưa? 뚜원을 지키려다 사고로 남편을 잃은 엄마의 기억을 마주하죠. Người mẹ nào mà không dám giết người để bảo vệ con mình. 뚜원은 서둘러 집으로 달려가지만 집에는 피가 흥건했고 침대로 이어진 피를 따라 엄마에게 도착하는데 그녀의 혀가 잘라져 있었죠. 뚜원이 잘라낸 염소의 혀, 그것은 엄마의 혀이기도 했던 것이었습니다. 서둘러 엄마를 병원으로 데려가려 하지만 Mẹ bị gạt con tao thôi đâu có. 엄마의 눈엔 뚜원이 죽은 남편으로 보였죠. Mày tính nói lắm mà mày nói thật. Đi theo con ra ngoài tiệm ăn mẹ ơi. Đừng lên. Mày bắt cái lưỡi đúng không? Đáng đời mày. Đi mẹ ơi, ráng lên. 겁에 질린 엄마는 뚜원을 밀쳐버리고 그는 숨을 거둬버립니다. 열심히 일을 하고 있는 아버지를 찍는 아들 민. Tôi mà có gì đâu con chọc con. Dạ con làm tấm một kinh nghiệm. Anh nhìn thấy đẹp không? Cũng đẹp mà đúng không? Thôi bà, giờ dai lắm, đừng có chọc con. 오늘은 미니가 학교에서 상을 받는 아주 기분 좋은 날입니다. Đi đi, không thôi trễ cả cha lẫn con bây giờ à. 오후에 학교에서 만나기로 한 아빠와 민. 하지만 이 대화가 두 사람의 마지막 대화였죠. Xin chia buồn cùng anh. Con anh nhảy lầu tự tử. Vết thương con anh ở đây là do đập trán xuống trước. Còn vết bầm này thì sao? Giống như là có ai đánh nó. Có thể là khi con anh té xuống sân á, nó gây ra những vết bầm này. Nó ngại nó tới trường để nhận thưởng. Nó chụp hình đẹp. Nó đang vui mà, làm sao có thể tự tử được. Tụi nhỏ bây giờ khó hiểu lắm. 예기치 않은 이별에 너무나 고통스러운 아빠. 사진을 좋아하던 미니에게 중고 카메라를 사줬던 때가 떠오릅니다. Chỉ có một thôi, giống như con vậy nè. Độc lạ của bạn này không? Rồi, đúng như con thích luôn á. Con cảm ba. Giờ con chụp lại một tấm nha. 2, 3. 사진을 좋아하던 아들이 학교에서 상을 받기도 전에 목숨을 끊다니 도무지 믿을 수 없었던 아빠는 다음날 곧장 학교로 가 CCTV를 확인하는데 Nét mặt con tôi rất là sợ hãi. Cô thấy nó sợ không? Tôi rất là sợ hãi mà. Cô có biết là trên người con của tôi á có rất nhiều vết bầm hay không? Cô nhìn kìa, con tôi đứng có một mình à, có ai cản gì đâu. Nhưng tôi đâu có thấy ai xô nó đâu. Xin lỗi anh, tôi phải làm việc đây. Đây là giải thưởng của mình. Nhà trường xin chia buồn cùng anh. 이렇다 할 이야기를 듣지 못하고 집으로 돌아가는 길 미니의 친구가 다가옵니다. Chú muốn biết chú đi ẩn tủ đi. Chú hỏi nó đi. Nè. 학교의 불량배에게 쫓기는 미니의 친구 타인. 그는 곧장 그들을 쫓아 괴롭힘 당하고 있는 타인을 발견합니다. Đi rồi bay. Mày coi chừng người ta. Con là Tài Thanh đúng không? Có phải thằng Tú hay đánh thằng Binh con chú đúng không? Đi học bị đánh là chuyện thường. Đâu phải tại vì bạn Minh nó chết. 별다른 정보를 얻지 못하고 집으로 돌아가는 길 미니가 찍었던 식당을 발견하고 곧장 그곳으로 향합니다. Có ai không? Tinh xảo quá đúng không? Mấy cái đồ gỗ ở đây là do ông làm hết hả? Kiếp trước. Còn kiếp này á, thì làm chủ quán. Mua muốn gì? Một em Polaroid có điện. Chữ Là máy của con trai tôi. Nó mất 3 bữa rồi. chia buồn. Hôm nay tôi mời. Mà thằng nhỏ bị sao vậy? Cứ tự nhiên. Tôi cầm coi một chút được. Nó hư rồi. Hư hả? Cái bọn khốn nạn. Tụi nó đổ thừa con tôi tự tử. Có ai đó đã giết con tôi. 사연을 들은 악마의 대리인은 그의 복수심을 자극하죠. Cái quần ác nhân thật đực thiệt. Bằng chứng là con mẹ gì? Xử được á, cứ xử. Nó đang giết con của mình á. Nhưng đội công lý theo kiểu này thì xã hội sẽ loạn lên hết. Nếu là tôi á, tôi sẽ có cách. Nhưng cách này là không hợp với. 미니의 카메라로 그의 사진을 찍어 복수하는 방법을 알려줍니다. Từ từ. Tay đau. Ông làm cái đồ quỷ gì vậy? Đó là cách để ông lấy lại máu. Phải chào bằng máu. 미니의 친구를 괴롭히던 두가 범인이라고 생각한 아빠는 그의 설득에 넘어가 요리를 먹기 시작합니다. Rắn tự nuốt đuôi. Rồi đem chiên với bơ xong tắm với máu của nó. Lúc đó ông muốn giết ai cũng được. Tôi chỉ muốn dùng cái máy này, chứ tôi không muốn giết ai hết. Chỉ là một cách nói văn minh của những kẻ muốn trả thù. Công lý thật sự là tha thứ. Tha đi. Khoan nè, tôi nói trước. Nếu những ai chết liên quan đến cái máy này, linh hồn sẽ thuộc về tôi đó nha. 그렇게 거침없이 요리를 삼킨 후 미니의 사진에 찍힌 급수탑으로 향해 뚜를 찾아냅니다. Đi xuống đây. Tôi chỉ muốn nói chuyện với mày thôi mà. Đi xuống đây. Ông làm cái gì nữa vậy?
Mày đánh gọn tao. Nó không khuyên lòng, tại sao nó chết? Cái gọn tao. Nói đi. Con không giết nó. 생명의 위협을 느끼자 뚜는 사실을 털어놓기 시작하는데 죽은 미니와 뚜는 서로 사랑하는 사이였던 것이었죠. Sao tìm được chỗ này hay vậy? Do mình chụp thôi, nhưng bây giờ nó là của cậu rồi. Ba cậu đánh hả? Chứ bà cậu không đánh cậu à? Chắc là ông chưa biết con người thật của cậu thôi. Đồng tính đâu có nghĩa là diêm vúa. Đâu phải lúc nào phải ăn hiếp bạn. Đòi ăn hiếp bạn. Không phải lúc nào cũng sử dụng nắm đấm để chứng minh bản thân đâu. Ba mình hay nói á, khi con người mà có tình yêu rồi thì họ sẽ không giận ai hết á. 하지만 학교에서 일진이었던 뚜는 이를 감추고 싶어 했습니다. Con yêu nhau. Con sợ ba con biết ba con giết chết con. Chỉ một mình là hiểu con thôi. Tại sao con để cho thằng mình nó chết? Tại con sợ. 사고 당일 시상식 전 미니와 시간을 보내던 뚜는 친구들에게 걸릴 위기에 놓이자 미니를 몰아세우고 폭행한 것이었습니다. Chính con đã giết chết mình. Chính con đã đẩy mình xuống. Bằng lời nói của con thì con là mình chết rồi. Chú không phải là người để cho cô xin lỗi. 사실을 알게 된 아빠는 뚜에게 사진을 건네주고 돌아서는데 바로 그때 사진의 정체를 모르는 뚜가 사진을 접어 목숨을 잃게 됩니다. Ông ơi cứu giùm thằng Tú. Nếu chết rồi thì làm sao mà cứu được? Bây giờ tôi phải làm gì? Ông chỉ tôi đi. Bây giờ trả lại quyền công lý cho ba nó đi. Là tự nó. Như cách của con ông đúng không? Ông giỡn hả? Là đồ ma quỷ. Chính mày đã giết nó. Chính ông là người chọn công lý. Mày không thoát đâu. Nếu ông nghĩ tôi là người có lỗi thì đây là công lý. 분노한 아빠는 카메라를 들어 그의 사진을 찍는데 Đừng. Ông sai rồi. Là luật nhân quả. Đó là nghiệp. 어찌된 영문인지 그는 사진에도 거울에도 보이지 않았죠. 그렇게 남성은 목숨을 잃은 사망은 끝이 납니다. 안녕하세요, 덕봉입니다. 오늘의 영상 2025년에 공개된 함트란 감독의 악마의 만찬 1화부터 3화까지였습니다. 베트남의 공포 시리즈 악마의 만찬은 총 6부작으로 이루어진 엔솔로지 형식으로 각 에피소드마다 약 50분 내외의 적당한 러닝타임을 갖고 있는데요. 개인적으로 으스스한 분위기와 불안감을 조성하는 연출, 그리고 독특한 소재들이 인상적이었지만 인간의 욕망과 죄악을 다룬 은유들은 어느 정도 예측 가능해서 아쉬움이 남았습니다. 공포 장르에 익숙하신 분들은 또 싱겁게 느낄 수도 있을 것 같네요. 베트남의 특이한 공포 시리즈 악마의 만찬 추천드리면서 오늘 영상 여기서 마치겠습니다. 재밌게 보셨다면 구독과 좋아요 부탁드립니다. 항상 건강하시길 바라겠습니다.